Bạn có bao giờ cảm thấy mình đang sống giữa cuộc đời nhưng lại chẳng hiểu mình đang đi đâu? Vì sao phải đi? Và điều gì khiến tim mình vẫn nặng trĩu? Ở tuổi 30, 40 hay 50, khi đáng lẽ phải vững vàng, ta lại thấy lòng mình chông chênh hơn bao giờ hết. Ta nhìn lại những năm tháng đã qua, thấy tiếc nuối vì nhiều điều chưa trọn vẹn. Ta nhìn về phía trước, thấy sợ hãi vì con đường còn dài mà trái tim thì chẳng còn như trước. Ta muốn bắt đầu lại, nhưng nỗi sợ lớn đến mức trói chặt bàn chân mình trong vòng lặp của hoang mang và nghi ngờ. Ta sợ đặt niềm tin nhầm người. Ta sợ mở lòng rồi lại bị tổn thương. Ta sợ tin một lần nữa chỉ để nhận về thất vọng. Và rồi ta chọn cách im lặng, chọn cô đơn làm bạn, dù sâu thẳm bên trong vẫn khao khát một bàn tay thật lòng nắm lấy. Nếu bạn đang ở trong cảm giác ấy thì video này được sinh ra là để dành cho bạn. Nỗi đau lớn nhất của con người không phải là nghèo khó hay thiếu cơ hội. Nỗi đau lớn nhất là mất niềm tin. Khi ta không còn tin vào người khác, thế giới quanh ta trở nên lạnh lẽo. Nhưng khi ta đánh mất niềm tin vào chính mình thì mọi ánh sáng cũng tắt. Ta bước đi giữa cuộc đời mà không biết đâu là thật, đâu là giả, bởi ai cũng đeo lên mình một chiếc mặt nạ hoàn hảo. Có người mỉm cười với ta nhưng trong lòng lại giấu dao. Có người nói thương ta nhưng thật ra chỉ cần ta để lợi dụng. Giữa dòng người chật chội này, làm sao để biết ai thật lòng, ai giả dối? Làm sao để phân biệt ai sẽ nâng đỡ ta khi ta yếu lòng và ai sẽ đẩy ta ngã khi ta lỡ tin tưởng? Khi ta không nhìn thấu được lòng người, ta chẳng dám bước đi, chẳng dám mở lòng và chẳng dám sống trọn vẹn nữa. Nhưng bạn à, thế giới không hoàn toàn tối tăm như ta tưởng. Trong trí tuệ cổ nhân có những lời dạy sâu sắc giúp ta nhận ra đâu là ánh sáng thật, đâu là chiếc đèn giả mượn ánh người khác để soi mình. Trong 30 phút tới, tôi và bạn sẽ cùng đi qua 3 phép thử đơn giản nhưng tinh tế, như 3 ngọn đèn soi rõ tâm can con người. Không phải để ta học cách phán xét, mà để ta biết cách bảo vệ bản thân. Không phải để nghi ngờ tất cả, mà để học cách tin đúng chỗ. Những phép thử ấy không chỉ giúp ta nhận diện người tốt kẻ xấu, mà còn giúp ta nhìn lại chính mình để thấy rằng đôi khi ta cũng từng là người khiến ai đó đau. Hành trình này không dành cho những ai chỉ muốn tìm lỗi của người khác. Nó dành cho những tâm hồn đã từng tổn thương, đã từng mất niềm tin, nhưng vẫn muốn tìm lại sự bình an trong chính trái tim mình. Bởi vì chỉ khi ta hiểu được người, ta mới hiểu được mình. Và chỉ khi ta thật sự hiểu mình, ta mới có đủ dũng khí để bắt đầu lại một lần nữa. Không sợ hãi, không đắn đo, chỉ có lòng tin tươi mới đang hé nở, như mầm cây vươn lên sau những cơn mưa dài. Chìa khóa vàng số 1 là phép thử của lợi ích. Bạn có bao giờ tự hỏi, vì sao khi ta nghèo, ta mới biết ai thật lòng? Vì sao khi ta sa cơ, mới thấy rõ ai là người ở lại bên mình? Con người thường không bộc lộ bản chất thật trong những ngày nắng ấm. Khi thuận lợi, ai cũng có thể nói lời dễ nghe, nở nụ cười dịu dàng, trao nhau những câu chúc tốt đẹp. Nhưng chỉ cần khi lợi ích bị đụng chạm, khi danh, quyền, tiền bạc hay sự thuận lợi bị lấy đi, bộ mặt thật của lòng người mới dần hé lộ. Tôi từng nghe một vị thiền sư nói rằng, muốn biết một người là ai, đừng nhìn khi họ thành công, mà hãy nhìn họ lúc thất bại. Vì khi được ban phát, ai cũng dễ làm người tốt. Nhưng khi bị tước mất, chỉ có người có tâm đức mới giữ được bình thản. Tôi có một người bạn tên Lan. Chị 40 tuổi, từng là chủ một doanh nghiệp nhỏ trong lĩnh vực thiết kế nội thất. Thời điểm chị còn đang phất lên, bạn bè vây quanh không dứt. Đi đâu cũng có người tháp tùng, bữa nào cũng có lời mời cà phê, bữa tiệc nào cũng có tiếng cười rộn ràng. Chị Lan lúc ấy thật lòng nghĩ rằng mình có nhiều bạn và rằng cuộc đời đã ưu ái cho chị những con người tốt. Nhưng rồi, sóng gió đến. Một dự án lớn bị đổ bể, chị mất gần hết vốn liếng, nợ nần chồng chất. Và chỉ trong vài tuần, mọi thứ thay đổi nhanh hơn cả một cơn gió. Người bạn thân nhất của chị, người từng cùng chị chia sẻ mọi chuyện, từng nhận không ít giúp đỡ, lại là người đầu tiên lạnh nhạt quay lưng. Họ nói những lời cay nghiệt, trách chị tham vọng, trách chị không biết tính toán. Chị đau lòng không phải vì mất tiền, mà vì nhận ra lòng người đổi thay quá dễ dàng. Chị bảo, lúc đó
Điều khiến chị gục ngã không phải là nợ nần, mà là cảm giác cô đơn khi thấy chẳng còn ai bên mình thật lòng. Nhưng rồi, một buổi chiều, người kế toán cũ của chị tìm đến. Đó là một cô gái trẻ, trước đây làm việc rất chỉnh chu, nhưng ít nói, tính tình khô khan, hầu như không bao giờ chia sẻ chuyện riêng. Cô đến, lặng lẽ đặt lên bàn một phong bì nhỏ, chỉ nói một câu ngắn gọn: "Chị giữ lấy, coi như em cho con chị vay." Chị Lan kể lại mà mắt chị rưng rưng. Không phải vì số tiền ấy có thể cứu vãn điều gì, mà vì giữa lúc người ta tránh mặt, vẫn có một tấm lòng bình dị đến thế. Cổ nhân có dạy, muốn biết nhân phẩm của một người, hãy trao cho họ sức mạnh và hãy quan sát cách họ phản ứng khi mất đi lợi lộc. Khi một người có quyền, họ có thể chọn dùng quyền lực để bảo vệ người khác, hoặc để áp chế, để thể hiện cái tôi. Khi một người mất quyền, mất tiền, mất địa vị, họ có thể chọn oán trách, đổ lỗi, hoặc giữ tâm bình thản mà học bài học ẩn sâu nghịch cảnh. Người sống vì lợi thì khi hết lợi sẽ đổi màu. Lúc còn lợi thì ân cần, khi mất lợi thì lạnh lùng. Người có đức thì dù bị tước mất lợi, họ vẫn vững vàng như cội cây không bị gió lay. Lợi lộc, danh vọng chỉ là tạm bợ, thứ bền lâu duy nhất là nhân cách. Vì vậy, muốn biết ai xứng đáng để bạn đặt niềm tin, hãy nhìn cách họ cư xử khi quyền lợi của họ bị ảnh hưởng. Có người khi được làm sếp liền dùng quyền hành để bắt ép người khác, coi cấp dưới như công cụ. Cũng có người khi ở vị trí đó lại chọn dùng quyền lực để che chở, để nâng đỡ. Một người cha khi có quyền trong gia đình có thể dùng nó để yêu thương con cái, hoặc để áp đặt và khiến người khác sợ hãi. Quyền lực không làm con người xấu đi, nó chỉ phơi bày bản chất vốn có mà trước đó họ chưa có cơ hội thể hiện. Bạn hãy quan sát điều này. Khi ai đó có trong tay quyền lực, họ dùng nó để giúp người khác phát triển hay để khẳng định bản thân. Khi họ có thể ra lệnh, họ chọn yêu thương hay điều khiển. Khi họ gặp nghịch cảnh, họ chọn than trách số phận, đổ lỗi cho đời, hay bình thản chấp nhận, học từ sai lầm và đứng dậy mạnh mẽ hơn. Một người không giữ được nhân cách khi mất lợi, không giữ được lòng khiêm cung khi có quyền, thì bạn đừng vội gửi gắm lòng tin. Vì người ấy sẽ chỉ ở bên bạn khi bạn còn mang lại lợi ích, nhưng khi bạn không còn gì, họ sẽ biến mất như chưa từng tồn tại. Thế gian này vốn vô thường, lòng người lại càng khó đoán. Nhưng điều may mắn là Phật dạy rằng mọi thứ đều có nhân và quả. Khi ta quan sát đủ sâu, khi tâm ta đủ lặng, ta sẽ thấy rõ bản chất của một người qua những điều nhỏ bé nhất. Không cần phải thử họ bằng tiền hay quyền, chỉ cần nhìn cách họ đối xử với người yếu thế hơn, với người không có lợi cho họ, cách họ nói về người vắng mặt, cách họ đối diện với tổn thất. Đó là tấm gương soi tâm thật nhất. Chúng ta không thể tránh được những tổn thương vì lòng người đổi thay, nhưng ta có thể học cách không bị cuốn vào cơn sóng ấy. Khi thấy ai đó thay đổi vì lợi, đừng oán trách. Hãy mỉm cười vì họ vừa dạy ta một bài học quý. Hãy biết ơn vì nhờ họ ta học cách nhìn người sâu hơn, học cách chọn bạn, và biết đâu học được cách đối xử tử tế hơn khi chính ta có lợi trong tay. Đức Phật từng nói, người có trí tuệ không sợ mất, vì cái mất bên ngoài chẳng thể lấy đi sự giàu có bên trong. Cũng như biển lớn không động chỉ vì một hòn đá rơi xuống, tâm người tu cũng không đổi vì một lần bị phụ bạc. Nếu ta giữ được lòng bình an trước biến động, thì dù ai có đổi thay, ta vẫn vững. Người xưa dạy, khi gió thổi, lá mới rơi, khi lợi ích tan, lòng người mới rõ. Nhưng bạn đừng vì thế mà mất niềm tin vào nhân loại. Vẫn có những người âm thầm sống tử tế như cô kế toán kia. Vẫn có những bàn tay nhỏ bé đưa ra khi bạn ngã. Đừng để một kẻ phản bội làm bạn quên đi 10 người chân thành. Phép thử của lợi ích không phải để ta nghi ngờ cuộc đời, mà là để ta học cách nhìn bằng trái tim tỉnh thức. Khi nhìn bằng mắt, ta chỉ thấy hành động, nhưng khi nhìn bằng tâm, ta thấy được động cơ. Và khi tâm ta đủ sáng, ta chẳng cần thử ai cả, vì ta tự khắc sẽ cảm nhận được năng lượng chân thật trong từng ánh nhìn, từng lời nói, từng cử chỉ. Cho nên, người đang muốn bắt đầu lại, đừng sợ khi thấy lòng người đổi thay.
Hãy xem, đó là quá trình lọc sạch để những mối quan hệ thật sự ở lại. Hãy để sự mất mát dạy ta trưởng thành, để những ai rời đi dạy ta biết trân quý người ở lại. Rồi một ngày, khi nhìn lại, bạn sẽ mỉm cười biết ơn. Vì chính những lần mất mát ấy, bạn đã tìm thấy người thật lòng nhất và cũng tìm lại chính mình, như bình thản, tỉnh thức và vững vàng như ngọn núi giữa trời. Chìa khóa vàng số 2 là phép thử của lòng nhân. Có một phép thử rất lặng lẽ nhưng lại soi thấu lòng người sâu đến tận cùng. Nó không nằm ở những lúc họ được tôn vinh, mà ở cách họ đối xử với những người yếu hơn mình. Khi một người đang ở vị thế cao, được trọng vọng, được nể sợ, những lời họ nói ra thường được bao quanh bởi ánh sáng quyền lực. Nhưng nếu muốn biết tâm họ thật sự ra sao, đừng nhìn khi họ được khen ngợi, hãy nhìn khi họ đứng trước một người thấp kém hơn mình. Chỉ cần quan sát cách họ nhìn, cách họ nói, cách họ đối xử, bạn sẽ biết lòng họ sáng hay tối, từ hay lạnh. Tâm của con người nếu ví như một dòng nước, thì dòng nước ấy sẽ tự bộc lộ bản chất khi chảy qua những địa hình khác nhau. Khi gặp người có quyền, dòng nước ấy thường cố vươn lên, uốn lượn, tìm cách làm vừa lòng, như một dòng suối nhỏ cố leo ngược núi. Nhưng khi gặp người yếu thế hơn, dòng nước lại chảy theo bản năng thật của nó. Có dòng nước hiền lành, nhẹ nhàng đi qua, tưới mát những nơi khô cằn. Cũng có dòng nước dược, xối xả, cuốn phăng mọi thứ dưới chân mình. Cách một người đối xử với kẻ yếu chính là dòng chảy nguyên sơ nhất của tâm họ. Tôi từng chứng kiến một câu chuyện nhỏ mà đến bây giờ vẫn không quên. Hôm ấy, trong một quán cà phê đông khách, có một vị giám đốc khá nổi tiếng, dáng vẻ đỉnh đạt, lời nói mực thước, luôn miệng cảm ơn với đối tác, luôn giữ phong thái lịch lãm. Nhưng khi cậu phục vụ bàn lỡ tay làm đổ một ít nước lên áo ông, gương mặt ông liền biến sắc. Giọng ông gắt lên, ánh mắt sắc như dao, những lời nói cay nghiệt khiến cả quán im phăng phắc. Cậu bé cúi gằm mặt, run rẩy xin lỗi, còn ông thì ném lại câu nói lạnh lùng: làm việc thế này thì cả đời chỉ đáng đi lau sàn. Tôi nhìn khoảnh khắc ấy, lòng chợt se lại. Trong ánh mắt giận dữ ấy, tôi không còn thấy một người thành đạt, mà chỉ thấy một tâm hồn bé nhỏ đang bị quyền lực làm cho méo mó. Tâm thiện thật sự không nằm ở những lời nói hoa mỹ, cũng chẳng thể hiện qua những hành động to tát. Nó nằm ở những điều nhỏ bé, ở thái độ ta giữ được khi không ai nhìn thấy. Người có lòng nhân thật sự không đối xử tử tế với người khác vì thương hại, mà vì đồng cảm. Họ hiểu rằng ai cũng đang mang trong lòng một gánh nặng vô hình. Người phục vụ có thể đang phải làm thêm ca để nuôi con nhỏ. Người lao công có thể đang bệnh nhưng vẫn đi làm vì sợ mất việc. Người ăn xin bên đường có thể từng là một người cha, một người mẹ, từng cũng có ước mơ và lòng tự trọng như ta. Khi ta hiểu điều đó, lòng ta tự nhiên mềm lại. Đức Phật từng dạy, lòng từ bi không phải là sự thương xót, mà là sự thấu hiểu. Từ bi không chỉ là hành động giúp người khi ta dư dả, mà là giữ được tâm thiện ngay cả khi ta bận rộn, khi ta mệt mỏi, khi ta cũng đang khổ. Bởi vì lòng nhân thật sự không thuộc vào hoàn cảnh, nó là hơi thở tự nhiên của một tâm hồn biết thương. Có một lần tôi gặp một cụ già bán vé số bên góc chợ. Trời mưa, áo cụ ướt sũng, đôi mắt vẫn hiền. Có người đi qua, vờ như không thấy. Có người liếc nhìn rồi lắc đầu. Nhưng có một cô gái trẻ chỉ mua một tờ vé số, rồi đưa cụ thêm tờ tiền nhỏ. Cụ ngỡ ngàng, cô chỉ cười và nói: con chỉ muốn cụ về sớm cho đỡ lạnh. Cô không giàu, nhưng lòng cô sáng. Hành động nhỏ bé ấy không chỉ sưởi ấm cụ già, mà còn sưởi ấm cả những ai chứng kiến. Vì lòng nhân giống như ngọn lửa, chỉ cần một tia cũng đủ lan tỏa ánh sáng cho nhiều tâm hồn khác. Bạn và tôi, ai trong chúng ta cũng có lúc yếu đuối. Có những ngày chỉ mong được ai đó đối xử nhẹ nhàng. Có khi ta mạnh mẽ trước cả thế giới, nhưng chỉ cần một lời nói khinh thường cũng đủ khiến lòng mình tổn thương. Bởi thế, điều con người cần nhất không phải là sự giúp đỡ lớn lao, mà là một ánh nhìn không phán xét, một thái độ không khinh rẻ. Khi ta yếu, ta không cần ai thương hại, chỉ cần được đối xử như một con người. Phật dạy rằng khi ta cúi xuống là lúc tâm ta cao nhất. Một người có thể đứng ở vị trí rất cao, nhưng nếu họ biết cúi đầu khi gặp người nhỏ bé hơn,
Đó là dấu hiệu của lòng từ. Người thật sự có trí huệ không coi ai là thấp kém, vì họ biết rằng mọi sinh linh đều bình đẳng trong dòng chảy vô thường này. Còn người tự mãn vì địa vị thường là người chưa thấy được bản chất thật của đời sống. Vì thế, hãy tin vào người mà khi họ ở trên cao, họ vẫn biết cúi xuống. Tin vào người mà khi họ có thể quát tháo, họ lại chọn lắng nghe. Tin vào người mà khi họ có thể khinh chê, họ lại chọn mỉm cười bao dung. Lòng nhân nhất quán ấy không thể giả tạo, vì nó được sinh ra từ sự giác ngộ. Bạn hãy để ý, có người trước mặt người quyền, thế thì khiêm nhường lễ phép, nhưng khi đối diện người nghèo khổ thì lạnh lùng, khinh khỉnh. Cũng có người, dù chỉ là một người bình thường, vẫn biết nói lời tử tế với người phục vụ, vẫn biết cảm ơn người dọn rác, vẫn biết chia sẻ nụ cười với người bán hàng rong. Hai con người, hai thế giới, nhưng sự khác biệt thật ra chỉ nằm ở cái tâm. Tâm có nhân thì lời tự nhiên hiền, tâm có ác thì ánh mắt cũng hóa lạnh. Khi ta đối xử tệ với người yếu thế, thật ra ta đang làm tổn thương chính phần thiện lành trong mình. Còn khi ta biết thương, biết nâng đỡ, thì lòng ta cũng được nuôi dưỡng bởi chính sự tử tế ấy. Bởi nhân quả không nằm ở kiếp sau xa xôi, nó diễn ra ngay trong giây phút ta gieo một thái độ. Có người nói lòng nhân thời nay là xa xỉ, nhưng tôi tin lòng nhân vẫn còn rất nhiều, chỉ là nó ẩn trong những điều thầm lặng. Nó ở nụ cười của người bảo vệ mở cổng cho ta mỗi sáng. Nó ở cái cúi đầu cảm ơn của cô thu ngân khi trả lại tiền thừa. Nó ở giọng nói nhỏ nhẹ của người xin lỗi vì làm phiền ta. Nếu ta chịu nhìn, chịu lắng, ta sẽ thấy lòng nhân đang hiện hữu quanh mình. Chỉ cần ta đủ tinh tế để nhận ra. Người có lòng nhân thật sự không chọn ai để tốt, mà chọn cách tốt với tất cả. Không phải vì họ ngây thơ, mà vì họ hiểu rằng mỗi sinh mạng đều đáng trân trọng. Họ hiểu nỗi khổ của người khác cũng chính là tấm gương phản chiếu nỗi khổ của chính mình. Khi họ giúp ai đó, họ không thấy mình đang cho đi, mà thấy rằng mình vừa được cơ hội để yêu thương. Hãy thử quan sát quanh bạn. Ai là người luôn nhẹ nhàng với người phục vụ, với bác xe ôm, với người bán hàng? Ai là người dù có quyền vẫn biết dùng lời ấm áp, dù bận rộn vẫn dành thời gian lắng nghe người khác? Đó là người bạn có thể tin tưởng. Còn những ai chỉ tử tế với người mang lại lợi ích, chỉ lễ phép với người có địa vị, thì lòng nhân ấy chỉ là lớp áo mỏng manh khoác lên để được khen ngợi. Bạn đang trong hành trình tìm lại niềm tin. Đừng chỉ nhìn vào những điều họ nói, hãy nhìn vào cách họ đối xử với người yếu thế. Bởi lòng nhân không thể che giấu. Một cái nhìn khinh thường, một lời nói vô tâm có thể làm lộ cả tâm hồn. Cũng như ánh sáng, dù nhỏ đến đâu, vẫn luôn nhận ra giữa bóng tối. Hãy giữ trong tim lời nhắc của Đức Phật. Lòng từ bi là nền tảng của trí tuệ. Khi tâm có từ, trí mới sáng. Khi tâm khép lại, mắt sẽ mờ. Chỉ người biết thương mới có thể thật sự thấy rõ. Vậy nên, trong đời này, nếu bạn gặp được ai mà khi ở vị trí cao họ vẫn giữ được khiêm cung, khi giàu có vẫn biết sẻ chia, khi có quyền vẫn biết cúi đầu với người thấp kém hơn, thì đó chính là người bạn có thể nương tựa. Họ không chỉ là người tốt, mà là người đã vượt qua được phép thử lớn nhất của đời, là phép thử của lòng nhân. Chìa khóa vàng số 3 là phép thử của lời nói. Có những vết thương không nằm trên da thịt, mà nằm trong từng câu nói. Có những lời buông ra tưởng chừng nhẹ như gió, nhưng lại nặng như đá, đè lên tâm người khác. Người xưa dạy, miệng có thể cứu người, mà cũng có thể giết người. Từ một lời thiện lành, ta gieo được phúc đức. Từ một lời ác khẩu, ta tạo nghiệp không thấy hình, nhưng nặng triệu kiếp người. Cách một người sử dụng ngôn từ chính là tấm gương phản chiếu tâm hồn họ. Một tâm hồn an nhiên sẽ không cần lời sắc bén để chứng minh điều gì. Nhưng một tâm hồn bất an lại thường mượn lời để giấu đi sự yếu đuối bên trong. Bạn có từng ở trong một nhóm bạn, khi một người vừa đứng dậy, những người còn lại lập tức bắt đầu bàn tán về người đó. Những câu chuyện thoạt nghe tưởng chỉ là vài lời đùa giỡn, nhưng trong đó lại ẩn chứa bao nhiêu ý niệm của sự phán xét, so đo và ganh tị. Người ta thường nghĩ nói sau lưng một chút chẳng sao, chỉ là giải tỏa. Nhưng kỳ thực, mỗi khi ta nói xấu ai đó là ta đang gieo một hạt giống xấu vào chính tâm mình.
Hạt giống ấy ban đầu rất nhỏ, nhưng theo thời gian, nó nảy mầm thành thói quen, khiến ta dần dần thấy niềm vui trong việc hạ người khác xuống để thấy mình cao hơn. Người hay nói xấu người khác không phải là người mạnh mẽ. Họ chỉ đang yếu đuối mà không nhận ra. Họ sợ bị lãng quên nên cố thu hút sự chú ý bằng cách bóp méo câu chuyện. Họ sợ bị tổn thương nên chủ động làm tổn thương trước. Họ sợ người khác giỏi hơn nên tìm cách kéo người khác xuống. Nhưng trong sự hạ thấp đó, họ chẳng bao giờ thấy bình yên. Vì trong sâu thẳm, họ biết chính mình mới là kẻ đang bị lời nói ràng buộc, như người nắm than hồng mà cứ tưởng mình đang sưởi ấm. Người có tâm thiền, khi nói về lỗi lầm của kẻ khác, họ cũng nói bằng giọng cảm thông. Họ thấy người kia sai nhưng không phán xét. Họ nhìn thấy khuyết điểm nhưng không kết tội. Họ hiểu rằng ai trong đời cũng có lúc mù quáng, cũng có giai đoạn sai lầm. Họ chọn lời nhẹ nhàng để người nghe không thêm phiền, người bị nói đến không tổn thương. Ngược lại, người tâm đố kỵ, khi kể chuyện về người khác, họ luôn thêm mắm dặm muối cho câu chuyện thêm phần kịch tính. Một chi tiết nhỏ cũng bị phóng đại, một lỗi lầm nhỏ cũng bị diễn giải thành tội lỗi. Họ không biết rằng càng nói ra những điều không thật, nghiệp càng dày thêm và tâm càng xa ánh sáng thiện lương. Phật từng dạy rằng khẩu nghiệp là thứ khó giữ nhất trong ngũ nghiệp, vì miệng luôn nhanh hơn ý, và khi tâm chưa đủ chánh niệm, lời sẽ trở thành dao. Một lời ác như mũi tên, rời cung rồi không thể lấy lại. Còn lời thiện như ánh đèn, chiếu rọi cả không gian u tối. Khi ta nói ra điều gì, hãy dừng lại một hơi thở để soi tâm mình. Ta đang nói vì thương hay vì giận, vì muốn giúp hay muốn hạ? Khi tâm có ái, lời tự khắc mềm. Khi tâm có sân, lời tự nhiên sắc. Hãy nhớ, người vắng mặt hôm nay là đề tài của kẻ nói xấu. Nhưng khi bạn rời đi, bạn sẽ trở thành người tiếp theo. Đó là quy luật đơn giản của những tâm chưa an. Họ không có gì khác để giữ nhau ngoài những cuộc trò chuyện rỗng tuếch, nơi người khác trở thành món ăn tinh thần để duy trì sự hứng thú. Khi ta ngồi nghe, ta đã là một phần trong đó. Vì thế, hãy dừng lại trước khi nhập cuộc. Một nụ cười lặng lẽ, một lý do nhẹ nhàng để rời đi cũng là cách bảo vệ tâm mình khỏi sự ô nhiễm của lời. Và còn một điều quan trọng khác mà người đời thường quên, đó là chữ tín. Cổ nhân dạy, nhân vô tín bất lật. Người không có chữ tín thì không thể đứng vững giữa đời. Chữ tín không phải điều gì lớn lao. Nó được xây bằng những điều nhỏ nhặt mỗi ngày. Một lời hẹn đúng giờ, một lời hứa giữ trọn, một việc đã nói thì làm. Người biết giữ lời là người tôn trọng chính mình, vì họ hiểu lời nói là sợi chỉ nối giữa tâm và hành động. Khi sợi chỉ đó đứt, tâm cũng mất đi sức mạnh. Một người có thể nói rất hay, có thể hứa rất nhiều, nhưng chỉ khi họ làm được điều nhỏ nhất trong điều đã hứa, ta mới thật sự thấy tâm họ vững vàng. Một người hẹn bạn đúng giờ mà đến đúng giờ, một người hứa việc nhỏ mà làm, đó là người trọng chữ tín. Vì họ hiểu chữ tín không phải để phô trương, mà là nền tảng để người khác tin tưởng. Trong một thế giới nhiều giả dối, người giữ được chữ tín chính là người có ánh sáng trong tim. Muốn nhìn thấu lòng một người, hãy lắng nghe họ nói về kẻ vắng mặt. Từ cách họ kể, bạn sẽ thấy được bản chất tâm họ. Nếu họ nói bằng giọng thương cảm, đó là người có tâm từ. Nếu họ nói bằng giọng chế giễu, đó là người đang chứa đựng khổ đau chưa được hóa giải. Và nếu họ im lặng, không tham gia, đó là người đã thấy rõ vô ích của lời. Người có trí không cần nói nhiều. Họ hiểu rằng càng nói, nghiệp càng dễ sinh. Có những điều nhìn thấy mà không cần kể, hiểu mà không cần phán xét. Vì mỗi người đều có hành trình riêng, đều có thời điểm để thức tỉnh. Khi ta đủ lớn để hiểu điều đó, ta sẽ không còn thấy hứng thú với những cuộc bàn tán vô nghĩa. Ta sẽ dành năng lượng ấy cho việc lắng nghe sâu, cho việc nói lời thiện, cho việc nuôi dưỡng bình an trong từng âm tiết. Khi bạn mất phương hướng, khi tâm đầy rối loạn, điều bạn cần không phải là người biết nói hay, mà là người nói được, làm được. Người mà lời nói, họ mang lại cảm giác an lạc. Họ nói ít, nhưng mỗi lời đều có sức nâng đỡ. Gặp họ, ta thấy bình yên. Nghe họ, ta thấy tâm mình nhẹ lại.
Đó là năng lượng của người đã tu từ trong miệng. Lời họ nói ra như gió mát, như giọt nước trong, làm nguội những cơn nóng giận đang bốc cháy trong lòng người khác. Hãy tránh xa những người sống bằng lời nói dối, bởi ở cạnh họ ta cũng sẽ bị cuốn vào vòng xoáy của sự bất an. Lời nói dối có thể tạo nên ảo ảnh, nhưng không thể tạo nên niềm tin. Niềm tin một khi đã vỡ, chẳng có gì hàn gắn được. Người biết nói lời thật dù khó vẫn được kính trọng. Người nói dối dù ngọt cuối cùng cũng bị lộ tâm. Trong đạo Phật, nói thật là một trong 5 giới căn bản. Vì khi ta nói thật, tâm ta trong sáng. Khi tâm trong sáng, trí tuệ mới sinh. Nếu bạn muốn đời mình nhẹ nhàng hơn, hãy bắt đầu bằng việc giữ miệng. Nói điều cần nói, im khi cần im. Trước khi nói về ai đó, hãy nghĩ nếu họ ở đây, ta có nói vậy không? Nếu câu trả lời là không, thì lời đó không nên nói. Trước khi hứa điều gì, hãy nghĩ ta có thật sự làm được không? Nếu chưa chắc, hãy đừng hứa. Vì một lời hứa không giữ chẳng khác gì một nhát cắt vào niềm tin của người khác. Trong cuộc đời này, lời nói là gió, nhưng cũng có thể là hương. Hãy để lời mình nói ra mang theo hương từ bi, hương chân thật, hương bình an. Khi bạn nói bằng tâm lành, lời bạn trở thành thuốc. Khi bạn nói bằng tâm sân, lời bạn trở thành dao. Giữ được miệng chính là giữ được phúc. Giữ được chữ tín chính là giữ được đạo làm người. Người có trí không cần tranh nói cho thắng, mà chọn nói để giúp người khác hiểu. Người có tu không cần hứa thật nhiều, mà chọn hứa điều có thể làm. Càng tu, lời càng ít, nhưng mỗi lời đều có ánh sáng. Và chính ánh sáng ấy sẽ chiếu rọi con đường bạn đi, để dù đời nhiều sóng gió, tâm bạn vẫn bình yên như hồ nước trong. Đó chính là phép thử của lời nói, là nơi ta soi thấy chính mình. Khi ta biết nói lời thiện, giữ lời hứa, không bàn điều vô ích, ấy là khi ta đang mở cánh cửa của tự do nội tâm. Và cũng chính khi ấy, ta đang nắm trong tay một chìa khóa vàng, là chìa khóa của sự an lành và trí tuệ giữa cuộc đời đầy tiếng ồn. Cuộc đời này đôi khi chẳng cần quá nhiều người để hiểu mình, chỉ cần một người thật lòng cũng đủ. Nhưng để tìm thấy một người thật lòng, ta phải có đôi mắt biết nhìn và một trái tim biết cảm. 3 chìa khóa mà ta vừa cùng nhau đi qua là phép thử của lợi ích, phép thử của lòng nhân và phép thử của lời nói. Đây không chỉ là những cách để nhìn thấu người khác, mà còn là tấm gương soi chiếu chính tâm mình. Khi ta thử người bằng lợi ích, ta nhận ra ai thật sự bên mình vì tình nghĩa, và ai chỉ tìm đến khi cần được lợi. Khi ta thử người bằng lòng nhân, ta thấy ai có trái tim đủ rộng để biết thương, và ai chỉ biết nghĩ cho bản thân. Khi ta thử người bằng lời nói, ta hiểu ai nói bằng tâm sáng, và ai nói bằng lòng đố kỵ. 3 phép thử ấy tưởng là để nhìn người, nhưng thực chất là để ta học cách sống tử tế hơn, vững vàng hơn, biết trân quý hơn những mối duyên lành trong đời. Cuộc sống đôi khi khiến ta mất niềm tin, vì đã từng cho đi mà không được nhận lại, từng chân thành mà bị tổn thương. Nhưng đừng vì thế mà khép lòng. Người hiểu chuyện không phải là người không từng đau, mà là người học được cách nhìn nỗi đau bằng con mắt của từ bi. Khi ta đủ tỉnh, ta sẽ thấy mỗi người bước đến trong đời đều là một bài học. Người tốt cho ta hạnh phúc, người xấu cho ta kinh nghiệm. Người vô tâm dạy ta biết tự thương, và người phản bội dạy ta biết tin mình hơn. Hành trình nhìn thấu người khác thực ra là hành trình nhìn lại chính mình. Bởi mọi phản ứng của ta trước người khác đều là tấm gương phản chiếu nội tâm ta. Khi ta thấy ai đó tham lam, có thể vì trong ta vẫn còn sợ thiếu. Khi ta giận ai đó vô tâm, có thể vì ta vẫn chưa đủ yêu mình. Mỗi người xuất hiện là một tấm gương giúp ta soi thấy phần tối trong tâm mà ta chưa đủ dũng cảm đối diện. Và chỉ khi ta dám nhìn vào đó, ta mới thực sự trưởng thành. Không ai trong chúng ta hoàn hảo. Cảm giác lạc lõng, mệt mỏi hay tự ti ở tuổi 30, 40, 50 là điều rất thật, rất người. Bởi sau nhiều năm gồng gánh, ta bắt đầu tự hỏi, rốt cuộc mình sống vì điều gì? Nhưng chính khi ta bắt đầu đặt câu hỏi là lúc tâm đang muốn trở về. Đó là tín hiệu rằng ta cần một sự thay đổi, chứ không phải thay đổi thế giới ngoài kia, mà là thay đổi cách ta nhìn thế giới. Khi góc nhìn thay đổi, mọi thứ sẽ thay đổi.
Hãy tin rằng bạn xứng đáng được an yên. Bạn xứng đáng được ở bên những người tử tế, nơi lời nói lành, ánh mắt ấm và tim cùng nhịp thiện. Đừng sợ khi phải rời bỏ những người không còn phù hợp. Đừng tiếc những mối quan hệ đã khiến bạn tổn thương, bởi rời đi đôi khi cũng là một cách yêu thương bản thân. Khi bạn biết nói lời tạm biệt với những điều không lành, bạn đang mở cửa cho những điều tốt đẹp hơn bước vào. Bạn không hề cô đơn. Dù bạn đang ở đâu, đang trải qua điều gì, vẫn có rất nhiều người giống bạn đang âm thầm học cách đứng dậy, học cách tha thứ, học cách buông bỏ. Chúng ta cùng trên một hành trình, là hành trình trở về với chính mình. Và điều kỳ diệu là khi bạn bắt đầu thay đổi từ bên trong, thế giới quanh bạn cũng bắt đầu thay đổi. Hãy dùng 3 chìa khóa này để mở ra cánh cửa mới trong tâm. Hãy chọn cho mình những mối quan hệ biết lắng nghe, biết chia sẻ, biết tôn trọng. Hãy nói lời thiện lành, làm việc chân thật và giữ lòng nhân hậu. Đó là con đường không ồn ào nhưng đưa bạn đến sự an lạc thật sự. Và nếu bạn đang cảm thấy mất phương hướng, hãy dừng lại một chút, hít sâu một hơi và hỏi lòng: điều gì mới thật sự quan trọng với ta? Danh, lợi hay là bình an? Câu trả lời ấy chỉ có bạn mới biết. Khi bạn lắng nghe chính mình, bạn sẽ không còn sợ mất người khác. Tôi muốn bạn nhớ rằng bắt đầu lại không bao giờ là muộn. Lần này bạn không còn ngây thơ như trước. Bạn đã có sự hiểu biết, có trí tuệ, có trải nghiệm. Mỗi bước đi, dù chậm, vẫn là một bước tiến gần hơn đến sự bình yên. Trước khi kết thúc, tôi muốn gửi đến bạn một câu hỏi, như một cánh cửa mở ra cho sự suy ngẫm. Trong 3 phép thử mà chúng ta vừa đi qua, bạn đã từng dùng phép thử nào để nhìn thấu một người chưa? Và trải nghiệm của bạn là gì? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận. Vì biết đâu, chính câu chuyện ấy lại là ánh sáng soi đường cho ai đó đang lạc lối. Hãy cùng nhau học, cùng nhau chữa lành và cùng nhau bước tiếp trên con đường của trí tuệ và lòng nhân. Bởi giữa cuộc đời nhiều dã trá, người biết sống thật, biết nói lời thiện, biết giữ lòng trong sáng, chính là người đang thắp lên ngọn đèn Phật trong tim mình. Và khi trái tim sáng, mọi bóng tối quanh ta tự khắc tan biến.